Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Nếu đây là lần đầu tiên biết đến kênh của Vành Khuyên hoặc là chưa đăng ký kênh thì vui lòng bấm đăng ký để khi Vành Khuyên có video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo cô bác anh chị vào coi sớm nhất. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh rất đặc biệt. Bánh này Vành Khuyên cho nhiều người ăn thử thì gần như là không ai nhận ra được đây là bánh không bột, không bơ. Bởi vì bánh rất mềm xốp và rất thơm. Cách làm rất dễ, không cần máy, không cần lò nướng và nguyên liệu cũng đơn giản nữa. Mình khuyên để thành phần nguyên liệu chi tiết trên màn hình để cô bác anh chị mình vừa coi vừa làm, hoặc là cũng có thể tìm thấy trong phần mô tả của video. Mình có 3 trứng lớn. Đây là trứng gà, nó có màu trắng vậy chứ không phải là trứng vịt đâu, cái vỏ nó màu trắng thôi. 3 trứng này là cả vỏ 200g, bột nổi, baking powder, một gói đường vani, gói này là 8g, hoặc là một muỗng cà phê tinh chất vani, 250 vụn dừa khô. Cái vụn dừa này nó chưa có đường, rồi đường, muối, với lại nước cốt dừa hoặc là kem sữa tươi cũng được luôn. Ngoài ra mình có một cái khuôn tròn, khuôn vuông gì cũng được hết. Đường kính ở đây là 20cm. Với lại một cái miếng giấy nướng bánh để chút xíu mình lót vô cho nó dễ lấy ra. Trong trường hợp không có giấy nướng bánh này thì quét bơ lên. Cô bác anh chị có lò nướng cũng được hoặc là nồi chiên không dầu cũng được luôn. Đập 3 cái trứng mình cho vào trong tô. Một muỗng cà phê tinh chất vani. Mình đánh lên để khử mùi tanh trứng. Tùy theo mình ăn ngọt nhiều hay ít thì sẽ cho đường. Mình khuyên ăn nó vừa vừa ngọt thôi thì mình cho khoảng 1/3 cup mà đông vung lên, tức là nó khoảng 80 cho đến 90g đường. Rồi tiếp tục quậy lên cho tan. Nước cốt dừa nếu mà không có cái cup thì cô bác anh chị lấy cái chén mình đông cũng được luôn, 250ml hay là 250g. Rồi quậy tan lên. Một nhúm muối, 1/8 muỗng cà phê. Đây là gói dừa khô của mình. Lấy 250g. Sau đó mình trộn cho đều. Xong mình đậy lại rồi cho vào trong tủ lạnh, tức là ngăn lạnh 5 độ C. Chờ cho nở khoảng 30 phút. Mình cho một xíu dầu ăn để quét xung quanh cho nó dính. Cái giấy nướng bánh mà mình không có quét dầu hay là quét nước lên đó là nó sẽ phập phồng. Lót xung quanh luôn. Và sau 30 phút thì dừa cũng đã nở. Nó đặt lại như vậy nè. Bột nở, 1 muỗng cà phê. Trộn lên và làm nóng lò luôn. Trộn lên xong cô bác anh chị thấy cái này nó hơi khô nè. Mình sẽ cho thêm khoảng 15ml nước cốt dừa. Thơm quá à. Mình cho hết vô khuôn. Dàn ra. Rồi mình phả cái mặt cho nó thẳng. Đập vài cái xuống. Hôm nay mình sẽ nướng nồi chiên không dầu. Nãy giờ mình làm nóng lò 3 phút ở 200 độ C. Cái vỉ mình để sát xuống dưới luôn. 30 phút 160 độ C, tức là 320 độ F.
Mở lò lên. Rồi đủ giờ. Nếu mà anh chị và các bạn kiểm tra thấy nó chưa có nâu vàng thì mình tiếp tục thêm vài phút nữa, tùy theo cái nhiệt độ của mỗi lò cũng khác nữa. Nếu như mình nướng lò nướng thì lửa trên lửa dưới 180 độ C, tức là 356 độ F. Đây, bây giờ mình kiểm tra bằng cách là lấy cái xiên thịt nướng này, mình xăm vô, thấy nó khô đó, nó không có còn bị dính nữa, là chín rồi. Rồi mình chỉ lấy ra thôi. Wow, nó thơm lừng cả cái nhà mình luôn đó. Đó, mình để đây, chờ cho nó nguội chút xíu, khoảng 10-15 phút rồi mình lấy ra. Lấy khăn sạch mình đậy lại để cho nó không có bị khô. Cái khuôn của mình ở bên dưới là đáy rời, thành thử ra mình lấy nó cũng dễ lắm. Đáng lẽ là mình phải chờ cho nó nguội, nhưng mà có người không có chịu được, thành thử mình phải cắt luôn. Có đường bột thì mình rắc lên chút xíu, hoặc là cô bác anh chị nấu cái đường cho nó chảy ra, đổ lên trên cũng được nữa. Rồi bây giờ mình cắt ra đây. Xốp và thơm, mềm ẩm béo thơm. Bánh này ăn nóng cũng ngon, ăn nguội cũng ngon. Ăn không hết thì cô bác anh chị mình có thể cho vô tủ lạnh cũng được nữa. Từ nay thì không cần bột, cô bác anh chị có bánh dừa thiệt ngon luôn. Xốp và thơm, thơm thiệt thơm, mềm ẩm béo thơm, như là bánh bông lan vậy đó. Bánh dừa rất ngon. Cô bác anh chị và các bạn cùng làm bánh này và nhớ để bình luận bên dưới cho mình Khuyên biết cảm nhận của mình. Và chúc nhà nhà có bánh ngon. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới.